cây cối thôi, chỉ nhà các bác không lụt. Cây cối thì không được gì, chứ cây cối thì gãy hết. Lụt rồi. Lâu lắm mới thấy lụt bác nhỉ. Úi giời. Nó lụt rồi. Dạ, nó đi nhanh như vậy cơ mà bác. Không còn cái gì. Không, nó chỉ đến vậy thôi. Lâu lắm rồi mới thấy đầm lụt như này. Cái cây mít nó đổ hết. Đất nó yếu. Đất nó yếu thì nó sập hết. Sập ngõ luôn. Đổ cao rồi, chết hết. Lụt nữa đến ngõ luôn.